Thế giới tò mò, không hiểu vì sao người Việt có thể trồng được lúa trên vùng đồi núi châu Phi. Chào các bạn, ở bản Chilembo, không khí đang trở nên sôi động và hân hoan hơn bao giờ hết. Lần đầu tiên, người dân nơi đây được chứng kiến và trải nghiệm việc cấy lúa, một công việc tưởng chừng như đơn giản nhưng lại mang một ý nghĩa sâu sắc đối với họ. Dưới sự hướng dẫn của Linh Philip cùng người cộng sự già Bác Quý, một người có kinh nghiệm và tâm huyết với nghề nông, từng bước đi của người dân Chilembo trên cánh đồng lúa mới được mở ra đã trở thành những dấu ấn đáng nhớ. Việc cấy lúa không chỉ cung cấp nguồn lương thực, mà còn giúp người dân học hỏi và phát triển kỹ thuật nông nghiệp, hướng tới một tương lai bền vững hơn. Đây không chỉ là bước khởi đầu về việc trồng trọt nông nghiệp lúa nước, mà còn là câu chuyện về sự đổi mới, về niềm tin và hy vọng vào một tương lai tươi sáng hơn cho cả cộng đồng. Ngày mới bắt đầu ở bản Chilembo với ánh nắng chói chang của mùa khô châu Phi. Người dân bản nơi đây, dù đã quen với việc lao động vất vả từ tờ mờ sáng, nhưng hôm nay, họ làm việc với một niềm hứng khởi khác lạ. Người dân bản sẽ được học cách cấy lúa, một loại cây lương thực mới, hoàn toàn xa lạ với người dân Angola. Đây là lần đầu tiên trong đời, họ được tự tay cấy những cây lúa bé nhỏ, trên chính mảnh đất quê hương mình. Linh Philip và Bác Quý không chỉ mang đến kiến thức về cách trồng lúa, mà còn truyền cảm hứng và niềm tin rằng, bằng chính đôi tay và sự kiên nhẫn của mình, họ có thể tạo nên sự thay đổi. Khi những hạt giống đầu tiên được gieo xuống mảnh đất vùng đồi núi này, không ít người cảm thấy bối rối. Người dân bản Chilembo bao đời nay, họ đã quen với việc trồng các loại cây lương thực đơn giản như ngô, khoai, sắn, nhưng lúa thì hoàn toàn mới mẻ. Những động tác cấy lúa đầu tiên còn ngập ngừng, nhưng dưới sự chỉ dẫn tận tình của Bác Quý, từng bước một, họ đã bắt đầu làm quen và yêu thích công việc này hơn. Mỗi cây lúa cấy xuống là một ước mơ, một nguyện vọng về một mùa màng bội thu. Dù vụng về, nhưng trong ánh mắt của họ là sự quyết tâm và niềm hy vọng. Họ tin rằng, mỗi hạt giống không chỉ mang lại lương thực, mà còn là bước khởi đầu cho một cuộc sống đầy đủ và ấm no hơn. Câu chuyện về người dân bản Chilembo và những hạt lúa đầu tiên không chỉ là minh chứng cho sức mạnh của sự học hỏi và thích nghi, mà còn là biểu tượng cho sự đoàn kết và tinh thần cộng đồng. Trong từng hạt lúa, họ đã gieo trồng niềm tin vào một tương lai tốt đẹp. Một tương lai mà ở đó, không có gì là không thể. Chilembo là một bản làng nhỏ thuộc vùng sâu vùng xa, nơi mà việc cấy lúa vẫn còn là một điều mới mẻ đối với người dân. Trước khi bắt đầu cấy lúa, Linh Philip cùng với các thành viên trong đội đã dành thời gian chuẩn bị đất đai, bao gồm việc làm đất và chuẩn bị cây giống. Những hình ảnh về những thửa ruộng bậc thang, nằm san sát nhau men theo triền dốc, đã thay thế vùng đồi hoang trước đây. Điều đó cho thấy sự cố gắng và nỗ lực của Linh Philip và mọi người dân bản Chilembo rất lớn. Để có được những thửa ruộng trồng lúa nước như hôm nay, Linh Philip hướng dẫn người dân bản chuẩn bị đất đai trước mùa vụ. Đây là công đoạn then chốt để đảm bảo cây lúa phát triển khỏe mạnh. Hình ảnh những người dân cùng nhau làm đất, với sự giúp đỡ của Linh Philip và đội ngũ của anh, tạo nên một không khí hứng khởi và đoàn kết. Sự chuẩn bị kỹ lưỡng này là minh chứng cho tinh thần lao động và quyết tâm của cộng đồng người dân bản Chilembo. Linh Philip, Bác Quý, không chỉ là một hình ảnh biểu tượng của sự kiên trì và đam mê, mà còn là nguồn cảm hứng cho cả cộng đồng người dân bản Chilembo. Mặc dù hôm nay, Linh Philip bận việc, không trực tiếp đứng chân hướng dẫn người dân bản Chilembo cấy lúa, nhưng Bác Quý đã làm tốt công việc thay cho Linh Philip. Bác Quý, với thân hình nhỏ nhắn, bàn tay chai sạm, nhưng ánh mắt của bác luôn sáng ngời niềm tin và sự quyết tâm. Bác không ngại khó khăn, gian khổ, lội ruộng dưới cái nắng cháy bỏng của mùa khô châu Phi, để hướng dẫn người dân cách bóc mạ và cấy lúa. Bác Quý đã chứng minh rằng, việc bóc mạ không chỉ là công việc lao động chân tay, mà còn là một nghệ thuật đòi hỏi sự tỉ mỉ và kinh nghiệm. Mỗi động tác của bác, dù đơn giản, lại chứa đựng cả một quá trình tư duy và hiểu biết sâu sắc về sinh trưởng của lúa. Bác hướng dẫn hai người quản lý bản rằng, nếu không cẩn thận, việc bóc mạ có thể làm đứt rễ, ảnh hưởng đến sự phát triển của cây lúa. Quá trình cấy lúa là một công việc rất chi tiết và kỳ công. Dưới sự hướng dẫn của Linh Philip, Bác Quý và các thành viên trong đội, người dân Chilembo đã học cách cấy lúa từng bước. Những đôi tay còn lóng ngóng, vụng về nhưng đầy quyết tâm, họ đã tạo nên những khung cảnh đẹp mắt và đầy cảm xúc. Hàng chục người dân bản, từ phụ nữ, đàn ông, cho đến những em bé nhỏ cũng được mẹ cõng trên lưng, tập trung ra đồng, họ dàn thành một hàng dọc dài theo sợi dây căng để cấy mạ. Dưới cái nắng nóng của mùa khô châu Phi, họ vẫn miệt mài làm việc, bất chấp sức nóng khắc nghiệt của thời tiết. Điều này cho thấy sức chịu đựng phi thường và tinh thần lao động không mệt mỏi của người dân bản. Những hình ảnh của người mẹ châu Phi, cõng con làm việc dưới trời nắng gắt, làm mình gợi nhớ đến lời bài hát Mặt trời của bắp thì nằm trên đồi, mặt trời của mẹ, em nằm trên lưng của nhà thơ Nguyễn Khoa Điềm. Đó là biểu tượng của tình mẫu tử thiêng liêng, của sự hy sinh và tình yêu thương vô bờ bến mà người mẹ dành cho con cái, ngay cả trong những hoàn cảnh khó khăn nhất. Theo sự hướng dẫn của Bác Quý,
người dân bản cẩn thận đặt từng cây mạ xuống đất. Bác Quý đã khéo léo chia sẻ những kỹ thuật cơ bản, nhưng không kém phần quan trọng trong việc cấy lúa, từ cách cầm cây mạ, cách đặt vào đất sao cho đúng, đến việc giữ khoảng cách đều đặn giữa các cây. Những lời chỉ dẫn và sự hỗ trợ nhiệt tình của người kỹ sư già, Bác Quý, đã giúp người dân nhanh chóng nắm bắt được kỹ thuật cấy lúa. Những khoảnh khắc giao lưu vui vẻ, khi mọi người cùng cười nói và giúp đỡ nhau, tạo nên một bầu không khí làm việc đầy tình thân ái. Nhiều người dân bày tỏ sự hào hứng và niềm vui khi lần đầu tiên được thử sức với công việc cấy lúa mới. Mặc dù có nhiều bỡ ngỡ, nhưng người dân bản rất vui vì đã học được nhiều điều mới mẻ và hữu ích cho cuộc sống sau này. Việc cấy lúa không chỉ là công việc, mà còn là cơ hội để học hỏi và gắn kết với những người xung quanh. Từng khuôn mặt rạng rỡ khi hoàn thành công việc là minh chứng cho niềm vui và hy vọng mà sự kiện này mang lại cho cả cộng đồng. Cấy lúa là một bước tiến quan trọng giúp người dân bản Chilembo cải thiện đời sống kinh tế và an ninh lương thực. Những kỹ thuật học được từ quá trình này sẽ là nền tảng để họ phát triển nông nghiệp bền vững, nâng cao năng suất và mong ước có được hạt gạo trắng để ăn, thoát khỏi cảnh đói nghèo. Hình ảnh hàng chục người dân bản Chilembo cùng nhau cấy lúa trên một vùng đất đồi núi Angola. Dưới sự chỉ dạy của Bác Quý, tạo nên một bức tranh đẹp về cuộc sống nơi vùng quê xa xôi, yên bình và ý nghĩa. Linh Philip và Bác Quý đã làm được điều mà ít ai nghĩ tới, mang lại niềm vui, kiến thức và hy vọng thoát nghèo cho một cộng đồng người dân bản Angola bằng chính những nỗ lực của mình. Linh Philip, Bác Quý không những dạy người dân cách trồng lúa, mà còn gieo rắc niềm tin vào một tương lai tươi sáng, nơi mà mọi khó khăn đều có thể vượt qua bằng sức mạnh của cộng đồng và sự kiên trì không ngừng. Việc người dân bản Chilembo lần đầu tiên được tự tay cấy lúa dưới sự hướng dẫn của Bác Quý không chỉ là một sự kiện nông nghiệp đơn thuần, mà còn có ý nghĩa sâu sắc. Đây là minh chứng cho sự giao thoa và học hỏi giữa các thế hệ, giữa truyền thống và hiện đại, cũng như giữa các nền văn hóa khác nhau. Bản Chilembo, vốn nhiều đời nay, làm nông nghiệp theo kiểu ăn may lạc hậu, này đã may mắn đón nhận kiến thức và kỹ thuật mới từ Linh Philip cũng như Bác Quý, người mang trong mình cả tâm huyết của một kỹ sư nông nghiệp giàu kinh nghiệm. Sự kiên nhẫn và tận tâm của thành viên trong team Linh Philip, việc chia sẻ kỹ năng cấy lúa, đã tạo điều kiện cho người dân bản tiếp cận với những phương pháp canh tác tiên tiến, góp phần nâng cao năng suất và chất lượng cuộc sống. Dù gặp khó khăn ban đầu, nhưng với sự hướng dẫn của Bác Quý, người dân đã dần dần vượt qua rào cản của sự lạ lẫm và bất an. Họ đã biến những cử chỉ vụng về thành sự quyết tâm và hy vọng vào một mùa màng bội thu, một tương lai tươi sáng hơn cho bản thân và cả cộng đồng. Hình ảnh người dân bản Chilembo cùng nhau làm việc dưới cái nắng gắt của mùa khô châu Phi là biểu tượng của sức mạnh cộng đồng. Sự đoàn kết và tinh thần lao động không mệt mỏi của họ thể hiện khát vọng lớn lao về hạt gạo. Những cố gắng của họ hôm nay sẽ là nền tảng tiền đề cho một nông nghiệp lúa nước tương lai ở Chilembo. Đây không chỉ là bước tiến trong lĩnh vực nông nghiệp, mà còn là bài học về sự kiên trì, học hỏi và tinh thần cộng đồng. Bác Quý, dù chưa thành thạo tiếng Bồ Đào Nha, nhưng vẫn không ngừng nỗ lực để truyền đạt kiến thức canh tác cho người dân bản địa Angola. Sự kiên nhẫn và quyết tâm của Bác Quý đã vượt qua rào cản ngôn ngữ, khiến cho việc học hỏi trở nên dễ dàng hơn cho mọi người. Bác Quý đã sử dụng ngôn ngữ hình thể và hành động tay chân để hướng dẫn, giúp người dân hiểu rõ từng bước làm việc. Điều này chứng tỏ rằng ngôn ngữ không chỉ giới hạn ở lời nói, mà còn được thể hiện qua hành động. Người dân bản Chilembo đã thể hiện sự chăm chỉ và khả năng học hỏi nhanh chóng. Họ làm việc có nề nếp và trật tự, điều này giúp họ nắm bắt và áp dụng những kiến thức mới mà Linh Philip cùng Bác Quý đã truyền đạt. Mặc dù người dân bản cấy lúa còn rất chậm và hơi vụng về, lóng ngóng, nhưng nhờ sự chăm chỉ, kiên trì và sự đồng lòng của tất cả mọi người, nên chỉ trong một buổi sáng, dưới sự hướng dẫn tận tình của Bác Quý, người dân bản Chilembo đã hoàn thành việc cấy hơn 10 thửa ruộng bậc thang. Một thành tựu đáng kể so với những bước đầu tiên còn chập chững. Điều này cho thấy sự tiến bộ đáng kể và khả năng thích nghi tốt của người dân bản với phương pháp làm việc mới. Bác Quý đã áp dụng phương pháp cuốn chiếu trong việc cấy lúa. Những ruộng nào sang đến đâu thì tiến hành cấy lúa đến đó. Điều này giúp tiết kiệm thời gian và đẩy nhanh tiến độ công việc hơn. Đây là một cách làm thông minh, phản ánh sự sáng tạo và linh hoạt trong mọi vấn đề. Nhìn những ruộng lúa bậc thang ở bản Chilembo đang dần được lấp đầy bằng những cây mạ, Bác Quý có vẻ rất vui và hài lòng về cách làm việc của người dân bản ở đây. Bác Quý vừa nhìn những thửa ruộng mới cấy vừa chia sẻ rằng mình thấy người dân bản cấy lúa rất đẹp, thẳng hàng, làm việc cũng rất là nhanh và hiệu quả. Có một điều đáng tiếc là những bờ ruộng người dân bản đắp chưa được bằng phẳng, vuông vức lắm, cho nên khi đi trên các bờ ruộng thì đất thường bị tụt hết xuống lại ruộng. Điều đáng khen ở đây, người dân bản Chilembo rất chăm chỉ và học theo rất nhanh. Họ làm việc rất có nề nếp, trật tự. Nên khi Bác Quý vừa chỉ dạy xong là người dân làm được ngay.
Tuy vẫn còn cấy rất chậm và vụng về, nhưng như thế cũng là quá tốt lắm rồi. Chúc mừng bà con dân bản Chilembo đã xuống giống lúa mạ đầu tiên, cảm ơn Linh Philip cùng bác Quý đã hỗ trợ hướng dẫn nhiệt tình cho người dân bản. Mong rằng mưa thuận gió hòa để các ruộng lúa của dân bản Chilembo, cũng như của các thành viên trong team châu Phi bội thu, thành công rực rỡ, để người dân bản sớm thoát cảnh đói nghèo. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem hết video, nếu thấy video này hay ý nghĩa, xin vui lòng cho mình xin một like và nút đăng ký kênh nhé, cảm ơn các bạn nhiều, chào tạm biệt và hẹn gặp lại.